to speak. Tối nay như thầy phải nói Pháp, tại hôm ngày muốn nói Pháp hết. I think Master Xianche decided to take the night off. Thầy với tối nay nghỉ. And he also, since it's night off, he dresses accordingly as well. Tối nay nghỉ, thằng ông mặc áo gì cũng được hết. There is a certain type of clothing that we wear. Chúng tôi người xuất gia mặc cái áo phải người xuất gia. And in our tradition, we usually wear this tràng shan here. Đừng mặc cái áo dài, áo tràng này. Okay. And then we also wear this precept sash. Như mặc cái áo cái đắp y này. And that's a uniform of a left-form person. Đó là cái áo của người xuất gia. And in fact, and my teacher's instruction is this is never to be, we are never to be apart from my precept sash. Nhất là thầy chúng tôi, sư phụ thầy dạy rằng khi cái thân nó không bao giờ lìa cái y này. Okay. So go change Xianche. Người xuất gia phải để ý cái chuyện đó. Because and that's not a tràng shan either. Unless you're working, that's a work clothes. You're not supposed to wear that even under a sash. The Taiwanese do it differently. We are much more, much stricter than that. We don't, we wear the tràng shan, the long robe, and then the sash. Chúng tôi người xuất gia phải mặc cái áo tràng với lại cái đắp y. The monks nowadays are a lot more lax. Cái mấy ông sư thời buổi này họ lè phè hơn. They don't wear sashes anymore. Mấy ông sư không mặc áo đắp y nữa, which is a big mistake. Tại vì cái đó là một cái sự sai lầm. Unless you're working, trừ phi chúng tôi làm việc, we are to wear our sash. Thì lúc nào phải đắp cái y hết. Because there's some precepts that we have. Có những cái giới luật chúng tôi có that would instruct us to always not be a part of our precept sash, the 3 precept sashes. Thì đó có cái giới mà trong người tỳ kheo ni không trong bắt buộc chúng tôi không bao giờ rời cái 3 cái y hết. Alright, so so that's how I've always been trained, and we're not lax about it at all. Trước giờ thầy được dạy như vậy, thành chúng tôi phải tôn trọng cái lời dạy của sư phụ của Như Lai. All right, tonight is the last night. The next to last night Dharma talk. Tối hôm nay là còn 2 đêm nữa thôi, sẽ chấm dứt cái thiền thất năm nay. Will be the end of this year's winter Chanchi. A lot of people went through 7 weeks of, this is the 7th week of hard work. Tuần thứ 7 rồi. And I'm very pleased that a lot of people have been here and are working hard. Thầy rất là vui mừng khi thấy nhiều người tới bỏ thì tu ở đây. Why do we organize this Chanchi every year? Tại sao chúng tôi tổ chức cái thiền thất mỗi năm như vậy? When most other monks and nuns, other temples don't do it anymore. Tại sao mà trong lúc chúng tôi tổ chức những cái này mà trong lúc những cái chùa khác ta không có tổ chức nữa? Number one is because it takes a lot of blessings to be able to organize this type of practice. Thứ nhất và cần có nhiều phước lắm mới tổ chức được những cái bữa tu như này, như thiền thất như vậy. It's one of the hardest
events to hold in the Buddhist practices. Trong những cái pháp tu Phật giáo đó, cái thiền thất là một những cái pháp môn mà khó mà tổ chức, thiền thất rất là khó tổ chức. And so it is very difficult to organize these things because we require a lot of protection, a lot of support. Tại vì chúng tôi cần rất nhiều cái sự ủng hộ và cần nhiều sự bảo vệ. And if without protection, for example, we won't be able, we'll be constantly interrupted. Nếu không có cái sự bảo vệ đó, thì chúng tôi sẽ luôn luôn bị làm phiền. Okay. Not only to us, but also the people who come here and participate. Không phải riêng chúng tôi không, mà những cái người tới đây cũng vậy, cũng sẽ bị làm phiền luôn đó. And so the protection has to be there. No differently than the police and the National Guard has to protect us in order we can have peace and order in this country. Giống như có lính phải có cảnh sát để bảo vệ chúng ta vậy. And then we also require a lot of support. Chúng tôi cần nhiều sự ủng hộ dễ sợ lắm, nhiều giúp đỡ lắm. For example, tonight I'm told that people give us a lot of food offering. Tối hôm nay có người tới cho, chiều nay có người tới cho đồ ăn. They gave us some rice noodles and mushrooms and so on. Thì cho mấy cái bánh phở, mấy cái nấm. So we have a lot more than we can use, so we're sharing with the other people, other places, and so on. Chúng tôi ăn không có kịp, thành phải chia sẻ cùng những người khác. Anyway, so we, these offerings, they gain a lot of benefits from coming and support practitioners. Những cái người tới ủng hộ chúng tôi như vậy, họ được pháp, họ rất được phước, ủng hộ những người tu hành. It's one of the better blessings you can create for yourself. Ủng hộ người tu hành là một cái phước báo rất là hiếm có. Because the Buddha said it a long time ago. Tại Đức Phật đã nói lúc trước rồi. He said, since the Dharma ending age, trong cái thời mạt pháp này, which we are right now, the last 10,000 years of the Buddha's practice, the Buddhist Dharma. Tại Đức Phật nói cái 1,000 năm cuối cùng Phật pháp. When he came to our world 3,000 years ago approximately, khi Đức Phật tới xuất thế cách đây khoảng 3,000 năm, he taught, he transmitted the Dharma, the Buddha Dharma, dạy Phật pháp xong. He says, my Dharma will be very popular for the next 500 years. Ngài nói là cái thời chánh pháp có 500 năm tiếp theo. Thì within these 500 years, people who practice, who meditate, will become enlightened. Những cái người mà thời đó, thời chánh pháp, là thiền, là đại đa số đều giác ngộ. The people who meditated used to become enlightened. And then the next 500 years, then the people didn't meditate anymore. Rồi 500 năm tiếp theo thì những cái đệ tử Đức Phật không có còn thiền nữa. Because they meditated and they didn't get anywhere. Tại vì thiền không đi tới đâu hết. And so a lot of these better followers of the better Buddhists, they cultivated by building temples. Thì cái thời đó thì những cái người Phật tử mà ưu tú đó thì họ phát cái tâm xây chùa. Okay. So the next best thing is that if you cannot meditate, then you should build temples. Có nghĩa là cái vị nếu mà không có đủ sức mà thiền thì nên xây chùa. Okay.
And so that's called the first era is called the proper Dharma era, and the second era is called semblance Dharma era, meaning that it resembles the Dharma when they sound, when they look, but actually the substance of the Dharma is not there. Cái thời tượng Pháp, thứ nhất là chánh Pháp, thời 500 đầu là chánh Pháp, 500 năm thứ nhì đó là tượng Pháp. Và tượng Pháp nó giống như cái Pháp vậy. So they look, they wear robes, they wear sashes, they build temples, but they are not enlightened people. Thì họ mặc áo khác áo cà sa, mặc áo tràng ở trong chùa, nhưng thì họ không phải là người giác ngộ. Okay, and then next 10,000 years are called the Dharma Ending Age. Rồi một vạn năm sau, tiếp theo đó gọi là cái mạt Pháp. And this era which we are in right now là cái thời kỳ chúng ta đó. The Buddha said during this era the people have certain characteristics. Cái thời buổi này cái người trong cái thời mạt Pháp này có những cái đặc điểm. They like to fight. Họ thích đấu tranh. They really like to fight. Okay, and women are more competent than men. Đàn bà giỏi hơn đàn ông. All right, and even and people don't even build temples anymore. Và thứ ba là những cái người ta không có tin tạo công đức. They don't believe in planting blessings anymore. Và họ không có hiểu cái sự quan trọng của cái trồng phước nữa. And therefore people, in particular people people read up on the Dharma, người ta đọc Pháp, and they discuss it, they like to discuss it, but none of them cultivates the Dharma, and none of them understands the Dharma. Mặc dù nhiều người nói Pháp, nói lý rất là hay, so they speak Dharma and they like to use logic and to debate and so on. Họ nói Pháp, họ tranh luận với nhau, nhưng đều không ai chịu tu và không ai thực sự hiểu cái Pháp. So in this era here, people talk about it, they argue about it, but they don't actually meditate. They don't actually really understand the Dharma at all. That's a typical, this is Dharma ending age. Cái thời mạt Pháp là như vậy đó. All right. And so my master, my late master, the Chinese master, Master Shenhua, who is a patriarch of the pure Orthodox Buddha Dharma, ngài là cái tổ sư đời của chánh Pháp. He brought the Mahayana to the US, ngài đem cái Phật Pháp qua xứ Mỹ này. And he taught us how to meditate. Ngài dạy chúng tôi cái phương pháp thiền. And that's all we're doing. We continuing that tradition where we practice the Dharma. And chúng tôi theo cái truyền thống đó, duy trì cái thiền thống đó, là tiếp tục tu. How we practicing? Tu gì? First of all, I've been explaining sutras and speaking Dharma for the last close to 12 years now. Thầy đã giảng Pháp hơn 12 năm rồi. Virtually every single weekend, I would explain sutra and speak dharmas. Mỗi cuối tuần thầy đều giảng Pháp, okay, giảng kinh. Because monks are supposed to explain sutras. Tại vì ông sư đó phải giảng kinh. That's our role. Our role is one of the main roles we have as a monk is to explain sutras. Một cái nhiệm vụ lớn của chúng tôi, trách nhiệm chúng tôi là người sư đó, là phải giảng kinh. Why sutras? Sutras are the sermons from the Buddhas. Kinh là những lời dạy của Đức Phật. And they're important. They must be explained. Tại phải được giảng cho quý vị.
Because when we explain the sutras, we help you understand how to practice meditation. Thì tại vì khi mà quý vị nghe giảng kinh đó, quý vị mới hiểu cái cách tu định là sao. In other words, sutras are the explanations for you, has the details on how for us to practice chan. Rất khác. Kinh là có những cái tài liệu rất là quan trọng để chúng ta học cái phương pháp thiền. Okay, and that's why the monks' responsibility is once they understand chan, they have to explain sutras. Thành bởi cái truyền thống chúng tôi đó, khi mà hiểu thiền phải đi giảng kinh. All right. In particular, a lot of I personally benefited a lot from my master's explanation. This is sutras, cá nhân thầy đã hưởng lợi rất là nhiều cái lợi rất là lớn lao vì nhờ nghiên cứu những cái lời chú thích của ngài Tiến Hóa. I read a lot of my late Chinese master's sutra explanations. Thầy nghiên cứu sách ngài Tiến Hóa. And I moved on to and investigated a lot of other monks' sutra explanations. Rồi thầy tiếp tục nghiên cứu rất nhiều các loại chú thích khác, đủ whether it's in Vietnamese, English or Chinese or whatever, đủ các loại sách. Whatever I could put my hands on, I would investigate, nghiên cứu. And so I went through, I picked up a lot of garbage. Thầy học hỏi nhiều cái sai lầm vậy sao? I learned so many wrong things. Thầy học nhiều quá, sai lầm nhiều quá. I learned so many erroneous, misleading, confusing, and foolish, and stupid, and you name it. I learned them all. And what I lucked out because when the time came, all those things came back. Rồi để may mắn lắm khi mà ngồi thiền đó, những cái kinh điển nó trở lại. When I meditated, all these when I had a problem, all these junk came back. Thì những cái đồ rác rưởi nó trở về lại. And I was able to use my late master's teaching as reference points. Thầy may mắn đó, là thầy học được những cái lời dạy của ngài Tiến Hóa, dùng chiếu đối những cái hiểu biết đó đối với lời dạy ngài Tiến Hóa. And I realized that the other teachings are either most of them are wrong, thầy thấy họ sai lầm hết, or they lacked the depth, hoặc họ thiếu cái chiều sâu. Okay, so I became very grateful to my master's sutra explanation. Thầy mới phát cái tâm rất là tri ân, biết ơn cái lời dạy ngài Tiến Hóa. That's why afterwards, when he started, when he told me, he instructed me to teach. I made sure I would lecture in sutras. Sau khi ngài Tiến Hóa sai thầy biểu thầy đi dạy thì thầy bắt đầu giảng kinh. Okay, I never stopped. So every single weekend I would explain sutras. Thành ra cuối tuần nào cũng giảng kinh hết. Okay, and not only that, after I started accepting left form disciples, sau khi thầy nhận học trò của mình, my own left form disciples, then I started speaking Dharma for them every day as well. Trong cái thời gian mình nhận học đệ tử xuất gia của mình thì nói pháp mỗi ngày. Okay, so it's not uncommon for me for every weekend to speak Dharma for 6 hours each day. Thành mỗi cuối tuần mỗi ngày nói pháp 6 tiếng một ngày. Thứ bảy chủ nhật, Saturday and Sunday, so 16 hours each day, and then speak Dharma on the weekdays as well. During lunch, during whatever, during meetings and so on, or classes. So it's important because that's part of the both the instructions on you on how to cultivate
as well as planting the seeds of wisdom. Tại vì nó rất quan trọng, giảng kinh rất quan trọng, tại vì cho quý vị biết cái phương pháp để mà tu luyện, thứ nhất, và thứ nhì nó trồng những chủng tử của trí huệ. Okay? Planting the seeds of wisdom is very, very important. Okay? The seeds of wisdom here, you can use lifetime after lifetime. Những cái chủng tử này quý vị sẽ xài được đời đời kiếp kiếp. The knowledge you acquire from your education right now in the out there at universities, colleges and whatnot. Thì những cái tri kiến quý vị học ở cái ngoài thế gian này, đại học hoặc là này nọ, okay, you'll be able to use them for this lifetime. Thì cái kiếp này quý vị xài được, okay, but they are probably unapplicable in your next life. Thì thường thường nó không có lợi cho quý vị. For example, why is that? Tại sao như vậy? You may become, let's say, an engineer or a doctor. Chẳng hạn như kiếp này quý vị học làm kỹ sư, hoặc là làm bác sĩ. Next lifetime, since you're an engineer, since you're a doctor, most likely next lifetime you will fall to the animal realm because you do stupid things with your knowledge. Tại vì kiếp sau, kiếp này làm kỹ sư thì kiếp bác sĩ, thì kiếp sau quý vị chắc là sẽ đọa xuống làm súc sanh. Tại sao như vậy? Tại vì những cái tri kiến quý vị biết đó, nó xúi dục quý vị tạo những cái nghiệp ngu si, thành ra sẽ đọa súc sanh. Okay? And therefore, when you go to the animal realm, you won't be able to use all the knowledge. Quý vị không dùng nữa đâu. Whereas if you learn the proper dharma, ngược lại quý vị học những cái chánh pháp này, the seeds will be there and will be useful for you, will be there forever until you can use them to become enlightened in a future lifetime. Thì trong tương lai, những chủng tử đó sẽ giúp quý vị đắc giác ngộ. Alright? So it's really, really time well spent. Thành ra cái đó nó rất là quý báu. That's why I spend a lot of time trying to explain sutras and help you plant these types of superior seeds. Anh với thầy bỏ nhiều thời giờ nói pháp cho quý nghe vì vậy đó, để mà trồng những chủng tử như đó. Okay. And it turns out that in the U.S., not many teachers would teach explain the sutras anymore. Thực sự bây giờ đó, trong cái xứ Mỹ này đó, những thầy, những pháp sư, những thầy cô đó, ít ai giảng pháp này. Okay. They are busy building temples and raising money. Họ bỏ thời giờ họ xây chùa, gây quỹ để xây chùa. And they don't meditate anymore. Không ai thiền nữa. They go to universities to learn Buddhism, hoặc vào cái trường đại học về Phật pháp. A lot of them earn PhDs from the great universities, well-known universities. Rất nhiều người thầy cô. Whether these monks and nuns could go to Japan, go to Taiwan, could go to the US to earn PhDs in Buddhism. Vào đại học được tiến sĩ về Phật giáo. In the U.S., there are very good schools. There's UC Berkeley, there's UC of Wisconsin at Madison. Ở xứ Mỹ này có nhiều trường rất là nổi tiếng như trường Berkeley, trường Wisconsin ở Madison. And they're very well known. They're excellent scholars. Họ rất là giỏi. They know there are research centers about Buddhism. Là những cái trung tâm đó họ nghiên cứu về Phật pháp. To the point where my master allowed some of his students to earn PhDs as well. Ngài Tiến Hóa cho học trò đi học và tiến sĩ ra. Okay. But I personally never had the chance to go learn PhDs. Thầy không có đủ cái phước để mình học mấy cái tiến sĩ đó.
I didn't have the blessings, therefore the only chance I have, the only thing I could do was to meditate. Lúc trước không có gì, không có cái phương tiện, thành chỉ ngồi thiền thôi. And it turns out to be a blessing in disguise. Thực ra cái đó là cái phước báo. Now looking back, I would not encourage my students, unlike my master, even to go for a PhD in Buddhism. Chính thầy, cá nhân thầy không khuyên học trò thầy đi học tiến sĩ về Phật giáo đâu. I think, in my humble opinion, it's a waste of time. Đối với thầy, mấy cái đó là cái phí thời giờ thôi. Okay. A waste of your life, phí cuộc đời của mình. You spend several years of your life to 10 years or more of your life learning what I call worldly knowledge. Tại vì đối với thầy, bỏ 10 năm cuộc đời của mình để học những cái bằng ra đó, là những cái tri kiến đó thực sự là những tri kiến của thế gian Pháp. It's not transcendental Dharma at all. Đối với thầy cái đó không gọi là Pháp xuất thế. Why is that? Why not? Tại sao như vậy? You learn the same thing. You learn about, Buddhist terms, Buddhist principles. Họ dạy những cái nhân từ Phật giáo, ngôn ngữ Phật giáo, những quan niệm Phật giáo. And yet I still call them worldly dharma. Thầy vẫn coi họ là thế gian Pháp. Why is that? Tại sao như vậy? Anyone? Có ai biết không? Yes, ma'am. Because the attachment for recognition, for label. Tại vì mình chấp trước vào cái lon, mình chấp trước vào cái bằng, okay, your diploma, okay, you attach attach to recognition from your peers, from society. Cái vì chấp trước bám chấp vào cái sự công nhận của đại chúng, của công nhận của xã hội, công nhận của những cái người trong ngành của mình. Okay, that's an attachment. So it's a worldly dharma, yes. So when they graduated, do they be in the same level, what their level higher, or they can start from beginning? What graduate what? And when they graduate from the PhD school, and then when they just have more knowledge. Yeah, but they don't have any wisdom. Buddhism is never about knowledge. Buddhism is about wisdom. Cái Phật Pháp mình nó không phải là tri kiến. Phật Pháp mình là trí huệ. Buddhism is not in the books. Phật Pháp không phải trong sách. Where is Buddhism? Where is Mahayana? Phật Pháp ở đâu? Mahayana Buddhism is in each and every one of your brains. Cái Phật Pháp trong cái óc của quý vị. It's not in the books. Không phải trong cái cuốn sách. Okay? Buddhism lives on through your mind, in your mind. Cái Phật Pháp đó, nó tồn tạiในcái tâm của quý vị. Okay, and that is why the patriarchs, bởi vì vậy những cái tổ sư đó trước giờ đó, they always intent on opening the students' wisdom. Bởi vậy những cái tổ sư trước giờ chỉ chú trọng là khai mở trí huệ của Phật tử của mình, so that they can teach them, they are able to receive and comprehend and penetrate the Buddhist teachings. Vì vậy giúp học trò mở trí huệ để có thể thâu thập được cái thâm ý của Phật. You know, it's called the Buddha's profound teachings. It's beyond words. Những cái thâm ý của Phật nó không thể nào diễn tả bằng ngôn ngữ được. It cannot be described with words. Okay? Yes, sir. So you can become enlightened without reading anything? I'm sorry? So could you become enlightened without reading any teachings? Can you become enlightened without reading any teachings? Absolutely. Yes, you can. Mình có thể giác ngộ mà không cần đọc cái gì không? It happened already.
Yeah, it happened to many people. Many people are illiterate, nhiều người giác ngộ. Many enlightened people are illiterate. Có rất nhiều người giác ngộ mà không có đọc chữ được. Okay? For example, in in the history of Buddhism, the sixth patriarch, the guy in black right there, the black guy. The sixth patriarch, cái ông lục tổ đó, cái ông da đen đó mà. The black dude, the black monk back there. You see that picture of the red sash and the yellow robe and the dark skin, the black skin right there? That's the sixth patriarch. It's a picture of the body of the remains of the sixth patriarch since he died. So he became that. He became a heart and body like that. He become like a statue. Okay, right there. Come take a close look. Okay, that's to the point where that's a very famous picture, by the way. And even the Japanese came in. They gave a lot of money to the temple where his body is, and then they asked for permission to take a small drill to drill out a tiny portion of the statue, and brought it back to Japan and analyzed it, and they said it's a true human tissue. Okay, thành ra ngài lục tổ đó, ngài mình có thể giác ngộ mà không cần đọc sách, không cần hiểu gì hết, vẫn giác ngộ được như thường. Đó là một cái ví dụ. Okay, ngài lục tổ là ngài vô học. He's illiterate. He cannot read. He cannot recognize words. Đọc không được. Okay. So when after he became a patriarch, people would come and ask him about the meaning of sutras. Rồi sau này làm tổ rồi người ta mới tới hỏi ngài, hỏi pháp ngài. Ngài hỏi là they said, Master, what does this section mean? They đem cái sách này bạch sư phụ, cái kinh này nó nói gì vậy? He says, I can't read. Lục tổ nói là tôi đọc chữ không được. He said, how can you teach you can't read? Thì người ta mới hỏi ông đó, nếu mà sư phụ mà đọc không được, sao sư phụ mà dạy được? He says, how can you understand the Buddha Dharma without reading? Nó là sao sư phụ không đọc, sao mà không nhận chữ, đọc chữ được, làm sao mà học pháp bây giờ? He says, you don't need you just read it for me and I explain it to you. Don't ask too many questions. Lục tổ bực, mày hỏi lộn xộn chứ, mày cứ đọc thầy giảng cho mày nghe, đừng có lộn xộn. So that nun read the section and sixth patriarch. Oh, that's what it means. Là cái sư cô đó mới đọc cái phần kinh đó, thì lục tổ mới nói ý nghĩa của phần kinh đó như vậy. And the nun said, oh wow, and she had an awakening. Sư cô nghe được giảng như vậy, mở trí huệ ra. Yes, question. Sorry. Six patriarchs. See it like one-to-one instruction from He had a lot of students. He trained a lot of monks and nuns. Before he get like, does he have any teacher? Yes, the fifth patriarch. What happened, the story sixth patriarch is that he's đang kể cái chuyện câu hỏi là lục tổ có sư phụ là không. It turns out that he's very poor, nghèo dễ sợ lắm. So he had to support his mother, so he had to go and gather firewood to sell in the market. Thì nghèo quá, thành ra phải lo cho mẹ, nuôi mẹ, thành ra phải lên núi mà kiếm củi, đốn củi để về mà bán, để mà lấy tiền mà nuôi mẹ mình. And one day he was selling firewood in the marketplace. There's a man who's walking by and reciting one line. He says, you should produce a mind that dwells nowhere in from the Varsha Sutra. Thì nghe với ông kia ông tụng cái kinh trong chợ đó, người tụng kinh ngâm nga kinh là ưng vô sở trụ, nhi sinh kỳ tâm. Đừng có sanh một cái tâm mà nó không dựa vào đâu hết, không tựa vào đâu hết, ỷ lại vào đâu hết. Nghe câu đó, he became enlightened. He
had what is called small enlightenment. Thì nghe câu đó lập tức gọi là tiểu giác ngộ, meaning he certified to 4th stage arhatship, có nghĩa là đắc quả được tứ quả A-la-hán. Okay. So in Mahayana we call it small enlightenment. Trên Phật pháp có đâu gọi là tiểu giác ngộ. Cái đại thừa mình gọi là tiểu giác ngộ. And then he says, wow, that was his very first exposure to Mahayana. Just hearing the sound, he became enlightened. Nghe cái chữ đó thôi, giác ngộ. Okay? So he was so intrigued. He said, wow, is there more where this comes from? Where I can learn more? Where can I learn more about this? And Lục Tổ mới thích quá, mới hỏi cái ông đó là tôi muốn học hỏi thêm về cái này nữa, cái này hay quá, tôi muốn học thêm nữa. And so the man says, you should go to a place where the 5th patriarch is. He's the propagator. He's responsible. He's a great teacher, responsible for the propagation of this particular, it's the Buddha Dharma. Thì ông ở chợ nó mới nói là ông nên tới gặp ngài Ngũ Tổ là Hoàng Hoải Rang, right? Hoàng Nhượng đại sư để mà học, tại ông đó là người tổ sư. So 6th patriarch then arranged to have his mother taken care of. Somebody gave him a lot of money. Người ta phát tâm, ta cho tiền ông lấy cái tiền ông để lo chu đáo cho mẹ ông. So he took care of his mother, and then he left to see the 5th patriarch. Yes. Does anybody know what happened to that somebody who gave a lot of money for him? When I have that person, he probably later became enlightened before we do. He probably became enlightened before we do. Con biết là cái người mà cho ông này tiền để lo cho mẹ đó, ai là chuyện gì xảy ra cho ông, thầy nói, thầy cam đoan cái người đó hoặc là giác ngộ rồi, hoặc là đã giác ngộ trước mình rồi. If you help, you can help 6th patriarch become enlightened, you are something else. Khi mà giúp được cái ông Lục Tổ mà giác ngộ rồi là chắc chắn quý vị là cái phước quý vị không thể tưởng tượng được. You have incredible blessings. Okay. Okay. So he went. So he had no teacher until he went to 5th patriarch. Tới gặp ngài Ngũ Tổ. He worked for a 5th patriarch for 6 to 8 months. Ngài Ngũ Tổ đó không dạy một gì hết, bắt làm việc. He never taught him anything. 5th patriarch never taught him anything. He said, go and separate the husk from the rice. So he was pounding the rice every day. Okay. Mỗi ngày giã cái cối để mà làm gạo. Every day. Okay. It's hard work, back-breaking work. Giã gạo. Okay. Okay. It's worthy of an illiterate person. That's all you can do. Let's face it. Ông nó không làm gì được, giã gạo đúng rồi. Couldn't cook, couldn't do anything. So he was pounding the rice. Đánh. And for 8 months. And then finally the 5th patriarch recognized his potential and said, come to my room and I will teach you. Ngũ Tổ mới nhận được ông này đã tới lúc rồi. So let me point out to you that and then 5th patriarch taught him for one night. Rồi ngài Ngũ Tổ mới giảng kinh Kim Cang. He explained to him the Vasha Sutra. Vasha Sutra. Sounds familiar, huh, Tiana? Huh? That sutra is something else. Cái kinh Kim Cang dễ sợ lắm. It's, that line is also from the Vasha Sutra. You should produce a mind that dwells nowhere. Ưng vô sở trụ nhi sinh kỳ tâm, nó cũng là từ cái kinh Kim Cang ra. So the 5th patriarch explained the Vasha Sutra to the 6th patriarch. And then he says, go. Đuổi đi. Giảng xong rồi đuổi đi. Con đi. Because you're in danger. Người ta, they're trying to kill you. I designate you as the 6th patriarch and run for your life because they're going to go after you. Ngũ Tổ nói, ta truyền nghi bác cho con rồi, bây giờ nó biết, nó sẽ tìm con nó giết. Okay? So that's the nature of patriarchs. Patriarchs are supposed to be killed.
Mấy ông tổ là nó tìm cách nó giết. That's why I don't advise you to become patriarch. Nên thầy khuyên quý vị không nên trở thành tổ nhé. I don't want to be patriarch ever. Chắc chắn thầy không muốn làm tổ. It's too scary. And that's a story where the only teaching he received was on one night explanation of the Vajra Sutra. Anh quý vị để ý cho coi, ngài Ngũ Tổ Di Dạy, ngài Lục Tổ giảng kinh Kim Cang thôi, không dạy. He didn't teach him anything else. He just explained the Vajra Sutra and said go. So what are the lessons behind this? Các bài học là sao? Câu chuyện là sao? Number one, when you filial to your parents, good things happens to you. Okay? Quý vị phải biết báo hiếu với cha mẹ mình. Okay? Sixth patriarch is a very filial person. He takes care of his mother. Okay? Thứ nhất, Lục Tổ này là người rất có hiếu với mẹ mình, lo cho mẹ mình. Okay? Took care of her. That's unheard of in the Western cultures. You folks don't have the concept of filial piety. Bên nền giáo dục ở Tây phương không có cái quan niệm là báo hiếu. But the Asians, filial piety it's a number one virtue. Bên cái Phật giáo chúng ta đó, cái báo hiếu là cái đức tính số một. The first virtuous behavior is to be filial to your parents. Okay? Phải trả hiếu cha mẹ mình. You take care of them, lo cha mẹ mình. Okay? You visit them, lo lắng, viếng thăm cha mẹ mình. You teach them a Vajra Sutra, dạy cha mẹ mình cái kinh Kim Cang. That's also filial piety. There are lots of things. You take care of your parents. You take care of the welfare. Lo cho lắng cha mẹ mình. You take care of the welfare of this lifetime, take care of the welfare in the future lifetime. Lo cha mẹ kiếp này, lo cha mẹ trong tương lai mình luôn. Tương lai cha mẹ mình luôn. That's very important. That's a very, very important virtue in Buddhism. You have to take care of your parents. Cái đạo đức trong Phật giáo đầu tiên hết đó là lo lắng cha mẹ mình. Alright? And number two is that you don't need to be smart. You don't need you don't need an education. Cái gì nữa là quý vị không cần phải thông minh, quý vị không cần phải cái học thức gì hết nữa. Okay? You still can become enlightened mà vẫn được giác ngộ như thường. Okay? And the reason he became enlightened from listening to that line in the Vajra Sutra, cái lý do mà ngài Lục Tổ đắc tiểu giác ngộ khi mà nghe cái câu của trong kinh, một câu kinh Kim Cang không, là đắc tứ quả La Hán. It's because of his prior seeds. Tại vì cái chủng tử kiếp trước rồi. He planted seeds of Mahayana seeds in his consciousness. So when he heard about the Mahayana principles again, they came to fruition. Vì đã trồng chủng tử rồi, kiếp trước rồi. Kiếp này nghe một cái lời nói đó, cái chủng tử nó chín mùi ngay lập tức. It's called sudden enlightenment. Cái đó gọi là đốn ngộ. Okay? So maybe right now, this lifetime, you don't need to cultivate. You plant a lot of seeds. Next lifetime, you hear the Dharma, boom, you become enlightened. Nhưng bởi vì có nhiều người ta đâu có tu đâu. Ta trồng chủng tử như kiếp sau. Nghe một cái, đắc đạo ngay lập tức. So far so good. So you don't need an education at all. Cái gì không cần. And it's what really matters is you have the seeds, rồi có cái chủng tử đó. Okay. And then what's the third lesson? Cái bài học thứ ba là sao?
What did he do when he went to the temples? He worked. Tới chùa làm cái gì? Làm việc. First thing you do. Làm việc. He worked. He worked for 6 to 8 months. Làm việc cho chùa mấy tháng trời. Dòng dã. No teaching whatsoever. Không dạy cái gì hết. Okay. What for? Để làm cái gì? You plant your blessings. You plant blessings with the fifth patriarch. Trồng cái phước với ngài ngũ tổ. You don't just planting with just anyone. Không phải trồng bất cứ ai đâu. Mà trồng phước trong cái chùa ngài ngũ tổ. He planted blessings in the fifth patriarch's temple. Okay. What does it mean? Nghĩa là sao? The fifth patriarch owes him. Nghĩa là ngũ tổ nợ ổng. Make sense to you? When you give, you never lose. When someone takes something you give to them, now they owe you. Isn't that cool? Oops. From now on, no more offerings, okay? Cứ nhớ đi, người ta mình lỡ dài chứ cô, mình lỡ dài mình nhận cái cúng dường người ta là mình nợ người ta. Không cách nào mà tránh được. You accept an offering of someone, you owe them. Okay? So the fifth patriarch owes him for 6 to 8 months of labor. Nói cách khác là ngũ tổ nợ cái ông này 6, 7, 8 tháng cái công lao. So when, that is a condition for him right now. So you plant blessings. This is also unknown in the Western culture. Cái người Tây phương không hiểu cái chuyện này luôn. Okay? And the Asians don't get this anymore. Người Á Châu không được dạy luôn. Okay? So because the sixth patriarch had blessings with the fifth patriarch, vì ngũ tổ đó, ngũ tổ nợ lục tổ làm việc, là ông này ông nợ. So when the fifth patriarch started teaching him, lúc ngài ngũ tổ đó dạy ngài lục tổ đó, he all he did is say, let me explain to you the meaning of the Vasha Sutra. Thì để sư dạy cho con, giảng con kinh Kim Cang này. And he covered it up, he took his stash and covered up both of the heads. Lấy cái này che lại, so no one could hear the secret meaning. Giấu lại không cho ai biết hết. Okay? And he explained the sutra. And what happened? After he explained the sutra, the sixth patriarch became enlightened. Ngài lục tổ nghe kinh Kim Cang, nghe giảng kinh Kim Cang, đắc đại giác ngộ. This is a big enlightenment. 6 months he became enlightened. Okay? But then small enlightenment, gọi là thì trong lúc mình giả gạo như vậy thì đắc giác ngộ rồi. Okay? And then when the fifth patriarch explained the Vasha Sutra to him, that's a big enlightenment. Đó mới đắc được đại giác ngộ. Then the fifth patriarch's job was done. Từ đó cái công tác của ngài ngũ tổ là xong. So what's the proof? After that, okay, he sent the fifth patriarch away, and then next day he says, I've transmitted, I've chosen my successor already, the sixth patriarch. Chứng minh là sao? Ngày hôm sau, ngài ngũ tổ ra tuyên bố là ta đã chọn người thừa kế rồi. Okay? I'm retired. Tôi về hưu. He doesn't teach anymore. Không dạy nữa. You get the drift? Hiểu không? Because his knowledge has been passed on to the next generation already. He's done. Nghĩa là cái tri kiến của mình đã truyền cho cái đời người sau rồi, là công tác mình xong. So that's a proof for me right there, for you right there, that Mahayana is not in the books. It's in
the six patriarchs' brains. Thành chứng minh cho quý vị thấy đó, cái truyền thống mình như vậy đó, cái đại thừa nó đâu phải trong sách đâu. Tại Lục Tổ đâu có đọc sách được. Remember, six patriarchs illiterate. He can't read. And yet, the Dharma is transmitted to him. Mặc dù như vậy, cái pháp nó được truyền cho Lục Tổ. Okay. Okay, and that's why that's a proof right there that from generation to generation. Thành bởi từ đó chứng minh cho quý vị thấy cái đời từ cái đời tổ này tới đời tổ khác đó. Okay. Sự truyền thừa đó là từ cái tâm người tổ này phải hưởng, phải hiểu được cái pháp. Okay, so they made sure, these patriarchs, they make sure that the next generation is enlightened and understand Mahayana. Thành cái đời sau nó phải hiểu cái pháp đại thừa mới cho làm tổ. Yes, question. So what is the major purpose of having sutras? So what? What's the main purpose of having sutras? What's the main purpose of having sutras? Về cái dùng của cái kinh là gì? What do you think? Kinh để làm cái gì? Yes. For people like us, we don't have to, let's say like the patron. Sutras are the documents on how to develop samadhi powers. Kinh là những cái tài liệu để giúp quý vị phát triển cái định lực. So the six patriarchs may be enlightened. Mặc dù Ngài Lục Tổ là đắc giác ngộ rồi, but he lacks the details. He lacks the breadth. Okay? He has a depth. His enlightenment level is so high. Mặc dù Ngài Lục Tổ đó, cái trình độ giác ngộ Ngài rất là cao, nhưng điều Ngài không có cái chiều rộng của nó. Có chiều sâu, không có chiều rộng. Okay? Meaning, so now after enlightenment, he has to listen to his students asking about Dharma Flower Sutra, about Shrangama Sutra, about Flower Adornment Sutra, and so on. Thì sau này, Ngài Lục Tổ, Ngài học trò tới hỏi như về kinh Hoa Nghiêm, kinh Pháp Hoa, kinh Thù Lăng Nghiêm, mấy kinh này nọ, rồi kinh Kim Cang này nọ. Then he explains to them. Now he learned about more ways to develop samadhi power. His way is only his own. Ngài Lục Tổ đi cái đường của Ngài thôi. Đúng không? He has his personal path. But as he started teaching his students, they are investigating let's say this particular sutra called Vasa Sutra or Flower Adornment Sutra. Then he said, oh, that's what the Buddha says you could do to become enlightened. Thì nghe cái người học trò đọc cái kinh lại mới nói Phật dạy như vậy. Thì ông nói tại Đức Phật đang dạy một phương pháp khác để mà phát triển định lực. So when he hears it, he said, oh wow, that's another way, another pathway you can have. Okay? So those are documents. Okay? But only enlightened people can recognize the meaning of the Buddhist teaching. Mặc dù đó những cái tài liệu nhưng đều cần cái người mà giác ngộ rồi mới hiểu cái tài liệu nghĩa là gì. So if you print a lot of these documents, then quý vị có in biết bao nhiêu tài liệu như vậy. But it means nothing to you. Không có ý nghĩa quý vị hết. That's why Mahayana is not in the books. Bởi vậy sách không thể nào chứa được cái đại thừa. Mahayana is in your brains. Óc quý vị mới là nó chứa cái đại thừa. So in other words, if the world is full of these Buddhist scriptures, nếu như cái thế gian này mình có khắp hết tất cả những cái kinh điển đại thừa, okay, and yet no one understands it, không ai hiểu hết đó, then Mahayana would be extinct. Lúc đó cái đại thừa nó sẽ bế tắc. Okay, to have it or you burn it is the same thing. Có không có nó cũng chừng đó thôi. No one understands it. It's useless. Okay?
Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? So, Master Shenhua's disciple. Mà tưởng Ngài Tiên Huệ. Tại vì đâu hoặc là thầy hồi nãy nói là mình 500 năm nữa thì còn gì? 500 năm sau là tượng Pháp, rồi tới mạt Pháp. Chánh Pháp, tượng Pháp, mạt Pháp. Chánh Pháp, tượng Pháp, mạt Pháp. Đúng. Bây giờ là thời buổi mạt Pháp. Thời buổi mạt Pháp là con người sao thầy? Nãy thầy có kể lúc đó, con nghe qua cái con quên. Mạt Pháp là người ta cứ đấu tranh nhau, người ta giành giật nhau, người ta không tu nữa. Ok, con nói như gì thì con có một cái bài thơ đó để con đọc ra cho nghe. Mà con có đọc qua rồi. Con thì chữ nghĩa không biết á. Mà thơ không biết phải không phải, nhưng mà tự nhiên nó có như vậy thì con đọc. Thầy nói về mặt Pháp thì con mới nghĩ được cái câu thơ như vậy. Thầy cô bỏ hết gian sang, vô chùa theo Phật mà thiền sanh tối ngày. Thầy cô phải có tâm từ, sanh tâm trí huệ mới thoát ra hồng trần. Hồng trần khổ lắm ai ơi, mau mau niệm Phật về tòa Như Lai. Con nói về cái mặt Pháp đó thì con nghĩ tới cái câu thơ đó. And so she says, when you talk about the Dharma ending era, she can remember this particular poem. I don't know where she picked it up from, probably garbage from somewhere. Chắc là nhặt rác ở đâu đó mình đâu biết được. But what is cái câu thơ nhắc lại thì nghe. I translate the sutras. You monks and nuns leave behind your the mountains and the rivers, meaning your country. Vô chùa theo Phật mà thiền sanh tối ngày. Thiền sanh hả? Thiền sanh tối ngày, cái thiền phức lại vô chùa. And then you, so this is I think it pertains to both people. Các người gì đó, người gì hả? Vượt biên đó, vượt biên. Thầy cô bỏ hết gian sang, bỏ lại gian sang, bỏ hết gian sang. She says, you monks and nuns leave your country, and then you enter the temples, and yet you get angry all the time. Mà vô chùa thầy cô bỏ hết gian sang, vô chùa theo Phật mà thiền sân quá trời. And you monks and nuns should have a mind of kindness. Thầy cô phải có tâm từ. Sanh tâm trí huệ thoát ra hồng trần. And that's going to help you open your wisdom and get out of the dusts. And the dust, being the dust, is a lot of suffering. Hồng trần khổ lắm ai ơi. You quickly recite the Buddha's name and be reborn and reborn to be with Amitabha Buddha. Mau niệm Phật, chóng về Như Lai. Về tòa Như Lai. Okay. So that's the poem she has. That's probably a Vietnamese poem. Cái đó là cái bài thơ người Việt Nam đó. Okay. So that is it's exactly what we're trying to do too. Thời buổi này thì cái đó nó có lý lắm. Thơ Văn Pháp phải làm như vậy. So that's going back to my talk thì tới cái phần đó, dẫn tới cái phần đó is that we explain sutras in order to help you understand how to develop your samadhi. Nói cách khác thì bỏ rất nhiều thời giờ giảng kinh để quý vị hiểu cái phương pháp để mà luyện định, okay? Phát triển cái định lực mình. And then and plant your seeds of wisdom, và trồng cái chủng tử trí huệ. And then we actually teach meditation, chúng tôi chant meditation, chúng tôi dạy thiền quý vị, in order to reveal to you
to transmit to you the Mahayana Chan training technology. Nên tôi dạy thiền để giúp quý vị dùng cái phương pháp, những cái kỹ thuật về thiền tông để mà mở cái khai triển cái định lực quý vị, to help you develop your samadhi power. And if you're able to follow the teachings, the training, nếu quý vị có đủ sức mà theo cái đó, okay, which does require a lot of blessing, nó cần rất nhiều phước, then you become enlightened, quý vị sẽ đắc giác ngộ. That's the purport of Chan. Thiền tông như chừng đó thôi. We teach, we practice Chan in order to become enlightened. Tu thiền để mà đắc giác ngộ. Okay. And the problem is that it requires too many blessings. Cái vấn đề là cái thiền tông á, muốn giác ngộ nó cần rất là nhiều phước mới giác ngộ nổi. And this Dharma ending age, the Buddha says, is Dharma ending because people practice and they don't become enlightened. And Đức Phật gọi mạt pháp mà tại người ta tu thiền nhưng không ai giác ngộ được nữa. Khó lắm. It's just too difficult. And that's why the Buddha says you should recite the Buddha's name. Bởi cái vị Đức Phật mới dạy cái vị phải niệm Phật. Because and seek rebirth of the Pure Land. Just in case you're not enlightened. And chúng tôi dạy cái tịnh độ. That's why we teach Pure Land. Tôi dạy luôn tịnh độ nữa để mà vãng sanh Tây phương cực lạc, kiếp sau giác ngộ. So when you get to the Pure Land, you'll be able to, you'll be enlightened next lifetime. Nên quý vị sẽ đắc giác ngộ kiếp sau. Okay? So this is what we try to do. Đây là cái mục tiêu chúng tôi là như vậy. Okay? We try to remind everyone that enlightenment is the most worthwhile thing to do in life. This lifetime or next lifetimes. Thành thầy chúng tôi chỉ nhắc lại cho quý vị biết là cái giác ngộ đó là cái mục tiêu mà nó có giá trị nhất, quý báu nhất trong cuộc đời này. Nothing, everything else pales in comparison. Về cái giác ngộ mà so sánh bất cứ cái gì khác nó không thể nào so sánh được. Okay? And the proof is in the pudding. Mà có cái căn cơ, as you learn to cultivate, quý vị cần tu, quý vị cần thấy, you see it's clearer to you. Quý vị sẽ thấy là your as the more you make progress, the more samadhi power you have. Quý vị càng tiến bộ, càng có định lực hơn, the happier you become. Quý vị càng ngày càng hạnh phúc hơn. Okay? And life becomes so much more interesting. Cuộc đời nó có ý nghĩa hơn nhiều. And life becomes so much more meaningful. Nó thú vị, nó có ý nghĩa hơn nhiều. Okay? And it's not an easy thing to do. Cái chuyện giác ngộ không phải là dễ. You during this path, on this path of cultivation, cái việc tu hành này nó có nhiều cái cản trở, có nhiều khó khăn. There's a lot of difficulties, there are lots of hardship, and in particular there are lots of obstructions. Nhất là có nhiều cái cản trở dễ sợ lắm. Okay? Lots of obstructions. Rất là nhiều cái cản trở. Case in point, Master Xianche tells me he's been depressed for the last few days. Nhưng thầy hiện giới này, thầy nói với thầy là không có giảng kinh được, nói pháp được, tại vì bị chán đời quá, trầm trọng quá. Okay? And it's amazing. Chuyện rất tức cười, for lay people who are depressed, they're helpless. Những cái người mà tại gia đó, mà bị bệnh chán đời đó, là họ bỏ tay. They can't help it. They can't help themselves. Họ không thể nào, họ không thể nào mà đối trị nổi. And he experienced it himself. He was severely depressed, and the doctors couldn't do anything. Ông đã từng bị như vậy rồi. He came to this temple, tới cái chùa này. Okay.
and he's made his samadhi increase, định lực nó tăng trưởng. He was taught so many tools to remove his obstructions, giải biết bao nhiêu cái vũ khí để mà đối trị những cái cản trở của mình. And he's not using them, mà không biết xài. Okay? You know, you do all these things, we teach you all these things because basically we're using your obstructions to teach you how to progress. Nói cách khác, chúng tôi lợi dụng những cái cản trở của quý vị để dạy quý vị cái phương pháp để mà tiến bộ. You need the obstructions. The more obstruction you have, the quicker you progress. Càng nhiều cản trở chừng nào, càng tiến bộ lại chừng này. That's my claim. And amazingly, they've been harassing him for the last few days. He's just a victim. Mà ông này nó hành hạ cho mấy ngày nè, tối tăm mặt mày mà chỉ là không biết làm gì hết. It's amazing. Okay. With the tools I gave him, he should be able to handle them. Những cái pháp này dạy cho ông đủ sức để đối phó tụi này. And yet, he's just a victim, chỉ là nạn nhân thôi. Why is that? Tại sao như vậy? Because they convince him not to do anything. Tại vì mấy con quỷ đó nó làm rối trí, không chịu làm gì. So I'm telling you this because that's the nature of this mental illness. They convince you, okay, to be a victim and do nothing. Những cái bệnh tâm lý này đó là nó dụ quý vị, thuyết phục quý vị để quý vị làm nạn nhân, không chịu làm gì đó. Okay? All right? So that's a difference. And the difference in Chan training, the way we train is that we welcome obstruction. Thành cái thiền tông chúng tôi đó, thì chúng tôi không có sợ cản trở. Okay? We're not afraid of illness, không sợ bệnh. Okay? We use your illness, dùng cái bệnh của quý vị. We use your obstructions, whether it's physical illness or mental illness, bệnh tâm lý, bệnh thân, bệnh tâm. We use them to help you become enlightened, giúp quý vị đắc giác ngộ. That's what happened to the 99-year-old monk. Yeah. Cái ông thầy già 100 tuổi đó. He's afraid of death. He's afraid of pain. Sợ đau này, sợ chết này. Right? And it took me a year to help him overcome it. Hơn 5 rưỡi sau, rồi vượt qua. You see that? So, you choose to be a victim, so be it. Quý vị muốn chọn làm nạn nhân, thì quý vị ráng mà chịu. You want to fight? Learn how to fight. Muốn đấu, thì học cách mà đấu. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Xin thưa mặt thầy, thầy nói con ma này đó là con ma mình tiền kiếp mình chỉ nó có quan hệ với nhau, hoặc là con ma này là một vị Bồ Tát quá thân lại thảo. Mình không cần biết. Nó tới là quýnh nó ngay. He said, what I can, ghosts is demons. And I said, I don't care. You dare come here, I fight you to the death. That's my attitude. Thái độ thầy như vậy đó. Dám tới đây tôi quýnh mày tới khi mày chết thôi. Okay? Yes. Question. If you're blessed enough to not have any obstructions, then are you technically like
If you're blessed enough to feel like you have no obstructions, it doesn't mean that you have no reason to clear. I'm sorry, the question is? Like, if you don't have any obstructions, then are you technically not blessed? Like, if you're blessed to not have any obstructions, then are you technically not blessed since you don't That's correct. have like a Yeah, that's a very smart question. Câu hỏi rất là thông minh. But let me rephrase it for you, để thầy nói lại. Okay. The nature of chan, the nature of your spiritual practice, any spiritual practice. Sự thật á, bất cứ con đường tu nào đó, bất cứ whether you Buddhist or non-Buddhist, it doesn't matter. Cái gì là tu theo Phật Pháp, là tu theo ngoại đạo, không khác gì hết. Every time you decide to cultivate practice, you will have obstructions. Cái vị tu sẽ có cản trở. It's guaranteed. Nó chắc chắn như vậy. Okay? Why is that? Because in the past, you obstructed others. That's why now is your turn to practice. You receive obstruction. Và trong quá khứ, cái vị đã từng cản trở người ta tu rồi. Thành bây giờ tới phiên mình tu, nó tới nó cản trở. That's called retribution. You, for umpteen lifetimes, have been obstructing people and preventing them from cultivating, preventing them from becoming enlightened. Because maybe you were jealous of them, because you hate them, okay? Because you're stingy, all the various reasons that you have to stop people and obstruct people, okay? So you've been doing that lifetime after lifetime after lifetime, tại đời kiếp. Quý vị đã từng cản trở người ta tu rồi, tại cái vị ganh tị người ta, cái vị bỏng sẻn, cái vị quá ích kỷ đó, thành thấy người ta hơn mình là không chấp nhận cái chuyện đó được, ok? Thành là cản trở quá nhiều, thành bởi tới phiên mình tu á là họ tới cản trở mình lại. That's guaranteed that every time you cultivate, you will be obstructed. No two ways about it. Some people said, I don't feel the need to cultivate. Có những người khác nói là tôi cảm thấy không cần tu làm cái gì. That's an obstruction right there. Đó là cái cản trở ngay lập tức đó. You fall into thinking you don't need to cultivate. Your body is dying. You don't even know. Cái nghĩ là mình không cần tu. Tại đâu có gì đâu phải tu. Cái đó là một cái loại cản trở. Tại vì nó mà mắt mình, nó nghĩ mình không cần. Nó khuyên nghĩ là mình không cần tu. Ok? Thành ra cái cơ thể mình đang chết, cơ thể mình đang bệnh hoạn. Ok? Nó dày vò mình không biết. You're suffering yet you don't know, you don't realize it's a form of obstruction, very severe obstruction right there. Okay? Very, very, very serious obstruction. Very, very dangerous obstruction is that the people who says, oh, I'm smart, Stephen Hawkins. I'm so smart. There's nothing I don't know more than you. And I don't need my body. Because all I need is my brains. Okay? That's a very severe obstruction right there. Quý vị thấy người ta, mấy người bị tàn phế nào đó. Okay? Họ đâu có hiểu họ cần tu đâu. Họ chỉ thấy là họ thông minh, họ giỏi thôi. Họ thành công, họ đâu có thấy là họ đang bị thất bại. They don't realize they're simply victims of their own bodies. Họ chỉ là nạn nhân của cái thân của họ thôi. Okay? So, guaranteed when you practice, you will always be obstructed. Thành mỗi lần cái vị tu đó, cái vị là chắc chắn sẽ bị cản trở. Alright? And remember I talked earlier about when people cultivate, you come and help support the people who really cultivate. Hồi nãy thầy nói, cái vị nhớ thầy nói không? Thời buổi này không ai tu. This day and age, no one cultivates anymore. Okay? That's why you can find people who cultivate, you support them, your blessings are incredible. Cái thời buổi này không ai tu nữa, thành cái vị được mình tìm những người mà đang tu đó mà tới ủng hộ, cái phước cái vị nó không thể tưởng tượng được. So that when you cultivate, okay, you'll be helped. Thì lúc đó cái vị trồng chủng tử, lúc mình tu đó mình được giúp. Okay? And so part of the practice, part of the spiritual practice, spiritual path, con đường tu hành như vậy đó, you'll be obstructed and you'll be taught how to resolve these obstructions. Okay? Thành lúc mà cái vị tu đó, cái vị sẽ bị cản trở, thì lúc đó cái vị mới được dạy
cái cách để mà gỡ những cái cản trở này. That's why we welcome obstruction. Thành chúng tôi không có sợ bị cản trở. Okay? You should embrace them. Đừng có sợ. You keep fighting. Đấu tranh. Okay? You say, I feel bad. I can't do anything. Nói tôi mệt mỏi chán đời. Tôi không muốn làm gì hết. Are you kidding? That's an obstruction. Đó là cái cản trở. You ask yourself, I'm being obstructed. Mình đang bị cản trở. What is it I know to remove, to deal with this obstruction? Hỏi ngay lập tức. Mình được học cái pháp gì để mà cản trở cái này, chống cái cản trở này ngay lập tức chứ. You don't become a victim. What kind of idiot is that? Sức mê chấp nhận bị cản trở. It's your life we're talking about. You don't fight, who's going to fight for you? Đây cuộc đời quý vị, mà quý vị không đấu tranh, ai đấu tranh cho quý vị bây giờ? You fight and fight and fight. You don't fight, you deserve it. Không đấu, ráng mà chịu. You choose to be a victim, so be it. Muốn làm nạn nhân, cứ làm nạn nhân tiếp đi. Cuộc sống mày, đời mày, đâu phải đời ta mà tao phải lo. Okay? We only teach you how to do it. You have to do it yourself. Tôi dạy cái vị phương pháp, rồi cái vị phải tự làm lấy. All right? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? So that's why, the Buddha, he practiced by himself. Đức Phật là tu. And the very moment before he became a Buddha, trước khi Đức Phật thành Phật, the demons came and gave him a final test. Tụi ma quân nó mới tới, nó cho cái bà Phật nó cản trở lần cuối cùng, the last obstruction he had to overcome, cái cản trở cuối cùng. Okay? He overcame it. Đức Phật giải quyết nó xong. That it goes to tell you that in Buddhism we have the technology to remove any obstructions. Nói cách khác, Phật Pháp chúng ta đó, có đầy đủ tất cả cái phương pháp để mà giải quyết tất cả những cái loại cản trở. Any kind of obstructions, we can resolve it. Bất cứ cản trở nào chúng tôi giải quyết để được. Yes, ma'am. So that means Sakamuni Buddha is possibly here the severe problem when he started. No, it's not true. It's just make believe. He's a Buddha a long time ago. He was? Yeah. But they go through that movie, that enactment to show you what are the steps and what it takes. And for you in this world, in our world, this is what's going to happen to you when you try to become enlightened. That's the meaning behind that story. You shouldn't take these things literally. Okay? Là những câu chuyện Đức Phật cái lịch sử Đức Phật là không có nên tin một cách quá một cách mê tín, mà hiểu là Đức Phật đã thành Phật rồi. Mà bây giờ chỉ làm lại như vậy để dạy cái phương pháp cho quý vị thấy cái quá trình mà muốn giác ngộ nó khó chừng nào thôi. Okay? And he has the knowledge. He has a know-how on how to overcome all types of obstruction. Đức Phật có cái phương pháp để mà giải quyết hết tất cả những cái loại cản trở. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, Sarah. So as you overcome the obstructions, does your samadhi powers grows? When you overcome obstructions, what happens? Khi mà mình vượt qua những cản trở, chuyện gì xảy ra? Okay? Yes. All obstruction comes. More obstructions come. Nhiều cản trở khác nó tới. That's correct. Rất là đúng. The harder obstructions come your way. Cái cản trở nó còn nặng hơn nữa. Alright? It's not time to rest. And say, oh, I beat them. Nó đừng ngồi gơ mà nó tao mới thắng tụi nó rồi.
ngu mới làm những chuyện như vậy thôi. Only stupid people would do that. Because the next level obstruction is much harder. Tại cái cản trở đợt sau nó còn nặng hơn cái cản trở này nữa. Đừng nói I want. Nó ta đánh nó thắng nó rồi, ta thắng tụi nó rồi. Okay. So the next obstruction is much harder. Cái cản trở nó khó hơn. What happens is that if you are able to overcome your current obstruction, nếu các vị vượt qua được cái trở ngại bây giờ đó, okay, I assure you, this is the first time that we explain chant to you, teach chant to you and tell you to welcome obstructions. Lần đầu tiên thầy nói cái vị nghe đó là dạy thiền mà có người thầy dạy nói cái vị đó, đừng có sợ nó cản trở là mừng. You should be happy when you are obstructed. Only idiots would say, oh, I can't make it. Mấy cái dân ngu mới nói, tôi làm không được. You fight. Đấu hoài, you fight to the death. Okay? Đấu cho chết, không có sợ. You're not afraid. You keep them fighting. Đấu hoài à. Day and night. Ngày đêm đấu luôn. Okay? So you fight until you overcome your obstruction. Đấu tới khi mà chinh phục nó được. And then what happens? Jared would declare. Cái thằng hồi này đó, you witness it. It's very appropriate. You know, he knew what I was about to talk about tonight. You become stronger. You get stronger. Yeah. Mạnh hơn, trở thành mạnh hơn. You actually are become stronger, healthier, mạnh hơn, khỏe hơn, smarter. Okay? That's one. And in some cases, if you do it right, you leap to the next level. Sẽ tiến bộ. Tăng lên đỉnh lực. You go to the next level. Then they can't shoot at you anymore. Lúc đó nó bắn. The obstruction is no longer effective against you. Cái cản trở nó giải quyết xong, nó không thể nó cản trở cái gì được nữa. I'll give you an example cho cái vị. When I first, my first human disciple, my first disciple is actually a bird. Đệ tử của thầy đầu tiên hết á là một con chim sẻ. It's a swallow. I was meditating there, đang ngồi thiền, and between 2 around 2 a.m. or so, a bird would scream, yell its head off. Cứ khoảng 2 giờ sáng nào con chim nó tới kêu. It screamed, you know, every single day. I was at my brother's house, đó thầy ngồi thiền ở phòng nhà em thầy đó. Thì tới tối nào cũng vậy đó, 2 giờ sáng nó tới nó la hét sùm. Okay. When I slept, about 5 or 6 I doze off, no noise. Đúng 5 giờ sáng mà thầy bắt đầu ngủ á, okay, ngủ gật á, là nó không bao giờ nó kêu hết á. When I was wide awake, I was ngồi thiền đã, nó kêu. When I was meditating, I was doing something, I was enjoying my meditation, the bird came and made a lot of noise. So at first I said, don't you know you're creating offenses? Lần đầu tiên á, thầy phản ứng đầu tiên hết, thầy nói, cái con chim kỳ, mày tới mày tạo nghiệp hay sao hả? Mày muốn chết hả? And he kept on screaming. Nó cứ la hét hoài. And one day I said, I remember the story of my master. He said, it came to ask to take refuge. Maybe. Chắc là như kể cái chuyện Ngài Thiên Hóa, Ngài kể là có minh chim mấy súc sanh nó tới, nó xin quy. So I said, in that case, if you're here, if you want to take a refuge with me, I apologize. Thầy xin lỗi. Nếu mà con tới con xin quy với thầy xin lỗi. Okay, I accept you, my disciple, and go away. Thầy nói thầy nhận con làm đệ tử, đi chỗ khác giùm thầy tu, so that I can go to there, okay? And it stopped immediately and never came back. Nó ngừng ngay lập tức mà không bao giờ nó trở lại. So it's ru nhẹo,
đầu tiên, đệ tử đầu tiên của thầy tên là Nhập Kim. That's so my first disciple's name is Ru. That's my Chinese my Ru, and Niao means swallow. Okay, Ru swallow, Ru bird. Yeah, that's my first disciple. Yes. This is the ceremony too? Not need ceremony. Okay. Ceremony is for bicycle people. Cần cái làm lễ quy nó không cần. Quy rồi thì mấy cái dân bicycle cố phải gom nó lại làm quy, còn chim thì không cần. Birds it's an exception. It's funny. You think that birds don't understand? Actually, after I gave him, I accept him, he disappeared. Never bothered me again ever. Không bao giờ làm phiền nữa. Right there, instantaneously. Dễ sợ không? Amazing. That's why, that's why I'm very proud to have a bird disciple. Thầy rất hạnh diện mà my bird disciple. I have one bird disciple. Có được con chim, đệ tử chim. Okay. And so then and then I accepted my first disciple, and not surprisingly, it's a she disciple. Because remember, this day and age, women cultivate men though. Thành ra đệ tử đầu tiên thầy là cái bà đó. She's an externalist. She practices Qigong and Tai Chi. Theo sư phụ là Tai Chi với là khí công. And practiced Tai Chi for 20 years, luyện Tai Chi 20 năm. And very highly sought after by the Qigong master. Được sư phụ là khí công là nuông chiều dễ sợ. And so I looked at her and said, yeah, if you practice Buddhism, you practice chant with me, one day you surpass your grandmaster, your Chinese grandmaster. And thầy nói là con mà tu thiền với thầy đó, ngày đó con sẽ hơn sư tổ, trưởng môn của con nữa. And so she became interested, became rất bà thích thú lắm. So I taught her dạy và thiền, taught her meditation, taught her chant once a week, một tuần dạy một lần. And she would meditate an hour every day, mỗi ngày thiền 1 tiếng đồng hồ. Or at least ít nhất một ngày tiếng đồng hồ. Anyway, she, after learning chant from me, she decided to defect. She said, I want to become Buddhist. Học thiền xong thích, có kết quả, she entered samadhi. Okay, có kết quả, she progressed very quickly. Tu rất tiến bộ rất là lẹ. She's superior, very good pupil. Học tu giỏi lắm. Within 2 years, she was able to reach 8th level samadhi. Nội 2 năm đạt được bát định. I promised her, she would surpass her teacher. Her teacher is 6th. Trưởng môn tụi nó là lục định. Thì con đệ tử của thầy lên bát định. Okay. And this is for non-professionals, by the way. She's depressed as well. She's severely depressed as well. Nó còn chán đời nặng lắm nữa. Okay. So anyway, but early on, she decided to become Buddhist. Lúc đầu bắt đầu tu với thầy, thấy cái kết quả lẹ quá đi. She was progressing by leaps and bounds so quickly. And so she became interested, said, I would like to become Buddhist. Thì mới xin quy. And I was stupid, thầy dốt dễ sợ. I accepted, thầy nhận. If I knew what I know now, I would have refused. Bây giờ thầy biết, thầy từ chối rồi. Because she told them about her defection. He says, I become Buddhist, and I promise I would not take refuge with externalist teachers anymore. So I will learn Qigong with you, but I don't consider you as my master anymore. Nên trong cái quy y thì mình nói là con nguyện sẽ không bao giờ quy với ngoại đạo nữa. Thằng nó qua bên kia nó tu tiếp khí công. Điều nói phải thú thật bên kia là bây giờ tôi là Phật tử rồi, tôi học khí công được, nhưng giờ tôi không qua cái vị là thầy của chúng tôi nữa.
And they didn't like it. They said, who's that monk? Who's your teacher? Thì bên khí công bên kia nó mới nổi giận, nó nói ông sư nó là ai vậy? Okay. And she said, oh, that monk is my neighbor. 2 houses, away from my house. Ông sư đó, sư phụ tôi hả? Là láng giềng của tôi, cách nhà có hai nhà thôi là ông thầy thôi. So the Qigong masters came and attacked me. Tới tấn công thầy. They attacked me during the day, ban ngày tấn công. Nothing happened. At night, when I slept, that's when they was able to have some results. Buổi đêm lúc thầy ngủ đó, thì nó mới đánh được. And so they came and they tried to kill me. Giết. Okay, because very simple. The first thing they do is they get me out of the way, and then they you see, and they would tell her, you see, your master is no match against us. We welcome you back. Thì mục tiêu là cái dự tính tụi nó đó là giết thầy trước. Rồi sau này á, mới trở về nói là thêm mày thấy không, sư phụ mày là đồ bẩn của ông, ba xì lô cô, ta đánh nó chết ngay. Thành ra ta tha thứ mày, trở về lại ta dạy cho. Okay. So they use the spiritual penetration that Grand Masters was in China. Cái ông trưởng môn ở bên Tàu, his Dharma brother, his fourth dhyana, is in the US. Sư đệ là tứ thiền ở bên xứ Mỹ này. Okay. And so that guy from China used the spiritual penetration to attack me. And ông bên trưởng môn bên kia nó đánh thầy. And during the day, he could attack me all he want. Ngày đánh thầy trơ. Mà lúc mình ngủ á, when I slept, that's when he got me and he get half of my body paralyzed. Đánh thầy, cái nửa thân thầy nó bị kẹt luôn. So my right hand, I could raise this much. That's it. If there's this much, I rose this much, it would hurt so much. Cái tay nhấc lên một cái như nó đau vậy, sợ lắm. And after a while, I could raise a little bit more, little bit more, little bit more, little bit more, little bit more. That's about it. Okay? Hết sức rồi. It's so painful. Nó đau đớn dễ sợ lắm. Nó điểm huyệt. Okay. Điền xie. Điểm huyệt. Nó đánh như nào, nó đánh giết không được. Nó chỉ giết được một phần này. They tried to kill me, but they couldn't. They weren't strong enough. Even when I slept, my self-defense, my chi is so strong that they could not kill me. They could only damage. Lúc mình ngủ nó đánh, nó cố gắng nó giết mình, nhưng nó giết không nổi, tại cái khí mình nó mạnh quá đi. Lúc ngủ mình có phòng. Remember I told you about your chi protection? Okay, nó thành là dạng cái hộ khí đó. Okay, so when they attack you, that filters, that softens the blow. Thành lúc hộ khí mà nó đỡ một cái phần của cái đòn của nó. That's why instead of killing me, it only injured my right side. Thay vì nó giết thầy đủ sức giết, thành nó chỉ làm bại cái tay phải thôi. Okay. And so I realized that. So I was very upset. Thầy giận dễ sợ. I said, what kind of people are you? Why would you harm someone over a person, over a follower? And you think you people are good people and trying to help and heal people's illness, and you go and harm someone else? Thì thầy nói là, lúc đó thầy giận thì sao? Tại sao? Quý vị là dân để đi cứu nhân độ thế. Mà vì cãi lộn nhau mà đi giết một người khác, đòi giết hại người khác. Là cái pháp gì kỳ? What kind of dharma are you? You say, I can heal people, help you heal your illness and so on, and you come and you harm me? Đi cứu bên ngày xong qua hại thầy. What kind of dharma is that? In Buddhism, you don't want to follow us, go. No one will stop you. Phật giáo chúng tôi á, quý vị không theo nữa thì đi đó. No one will stop you. Okay? People who even came to my temple and betrayed me, no harm was ever done to them from us. Bao nhiêu người bỏ đi chùa thầy chưa và hại ai hết.
Okay? And so I was upset. I said, what kind of person are you? What kind of people are you? You call yourself lofty. You say you have these lofty goals, helping people, helping others, having lofty goals in your life, in your practice. And yet you come and harm others. Okay? Giận dễ sợ lắm. So I confronted them. Đấu. That's when I learned how they attack me. Thì đấu nó, mới thấy nó cách nó đánh nó sao. It's kind of cool. Kind of underhanded. Nó đánh lén. I was meditating, so I faced them. I said, go ahead and attack me. And I saw how they attacked me. Tôi thấy nó cách nó đánh mình. So anyway, so I was practicing hands and eyes. Có thủ nhãn. I could have harmed them. Có thể đánh nó được. And I felt like harming them. I was upset. Thầy giận dễ sợ. Lần đầu tiên bị nó đánh, giận dễ sợ. I was upset. The first time someone harmed me, I didn't like it. So I was looking for a reason to harm them. Okay. I couldn't find it. Kiếm ra không sao bà hại nó bây giờ. So I was saying, these guys are crazy. They're not afraid, and so I said, no, I can't harm you. Nó thấy không thể hại tụi bay được. My master told me, didn't teach me the hands and eyes in order for me to harm you. He taught me this dharma to help others. I'm not allowed to harm you. Thì lúc đó, cái đầu thử thách của thầy, đầu tiên thầy nói là ông thầy dạy tôi cái thủ nhãn này để giúp người ta, chứ không phải để đi hại người ta. For any reason, I cannot use this to harm anyone, no matter how well justified I am. Mình có nghĩ mình danh ngôn chính tường thế nào nữa, mình không có quyền hại người ta với cái pháp này. Okay, so I held back. I said, I'm not harming you. I'm not attacking you. Okay, I'm not going to kill you. I'm not going to hurt you. I'm not going to injure you. I'm not going to destroy you. Destroy your công phu. Thầy không có quyền hại người ta, không có quyền phá công phu người ta. And so that's so what do you do? Làm gì bây giờ? The arm is not working. Cái tay nó không hoạt động được. Okay? And you think they stop? Thì cái vị nghĩ nó ngừng hả? They come attack you every single night. Mỗi đêm tới nó đánh. Bing, bing. You wait for you to sleep. Bing, bing. Night after night after night. What are you going to do? Kill them? Okay. So what do you do? Giết cũng được. Làm gì bây giờ? Call the police? Kêu cảnh sát hả? Sue them? Kiện nữa hả? Nothing you can do. So what's the only option you have? Take the beating. Cho nó đánh. What's my point? Obstruction help you cultivate. That's right. You have no choice now. Now the body is not working. Tay nó bị tê liệt. Now you have more motivation to meditate harder, right? Because if they attack you every night during the day when you meditate, you better work harder so that you recover, right? Lúc đó, đừng em nó đánh mình chịu thôi. Nó ngừng, they're not gonna stop. They're gonna stop until you dead. Nó đánh chừng nào mình chết thôi. Thì mình chịu rồi. That's a fact of life. So during the day when you still can, you work harder so that you overcompensate. You compensate for that. Thế một ngày mình ngồi mình luyện, bây giờ mình có mục tiêu rồi, mình phải luyện, mình phải tiến bộ để mà nó đánh mình tự chữa được. That's how I progress. Okay? Instead of hurting them, you improve. You work harder. Thay vì đánh nó, thì mình tu gắt cao hơn. So I improve. You guys had no choice. Tại vì thầy không có sự lựa chọn. No one's going to help me. Least of all, these people from that group. Cái tụi nó không giúp mình đâu. Okay? Okay? I was alone by myself. That's it.
I have no one to turn to. Okay? And my nature is I don't ask for help. Bản tính thầy không xin, thầy không cầu cứu ai hết. You want to kill me? Go ahead and kill me. If I die, I die. Okay? I didn't realize it's depression. I didn't realize it's a bipolar reaction. Stupid. Ask for help. No. You want to kill me? If I die, I die. I don't care. I'm not afraid of you. Anyway, so I had one choice is to improve. Nó tự động mình phải tiến bộ. I improve. Okay? To the point where I began to recover my use of my arm. Bắt đầu tiến bộ, thấy cái tay mình nó sử dụng được. Okay? A year later, I was able to reach all the way back. I recovered about 92% of my use of my arm, my right arm. Một năm sau đó, là cái tay thầy nó 92% nó lành rồi. The last 8% I couldn't. 8% không còn. What happened? Why not? When I recovered 92%, so I beat them. Tại vì sao? Tới 90% thầy nói, ta hơn tụi nó là xong rồi. Okay? So I never felt the urge to continue anymore. Okay? Không cần phải chữa nữa. So the point I'm trying to tell you is that the obstructions are very strong motivators for you to progress. Thành cái cản trở đó là một cái động cơ thúc đẩy rất lớn để cái vị tiến bộ. Okay? So instead of killing them, thay vì giết tụi nó, instead of suppressing them, thay vì gạt hại tụi nó, you accept them and use them as a motivation for your practice. Thành chấp nhận tụi nó để mà nó khuyến khích mình tu hành. Okay? And so I would never accept a disciple from that medical Qigong group from China anymore. Thầy tuyên bố là đệ tử mà từ bên khí công mà bên Tàu đó, thầy không bao giờ nhận nữa hết. Okay? You follow them, it's your problem. I'm not gonna fool around with them. I'm scared of them. Thành này thầy tuyên bố thầy sợ tụi nó. Là quý vị lỡ dài theo tụi nó, ráng theo tụi nó, thầy cũng can thiệp. Don't come over to my side, please. I learned my lesson. I'm scared now. Vì thầy biết sợ rồi. Okay? Because that's the point. Okay? You always use these challenges to rise to the occasion. Thành mình tu lắm, mình cái cản trở nó thúc đẩy mình tiến bộ lại hơn. All right? And that's why in closing, thì kết thúc của nó rồi. In closing, okay, what really helped was not the hands and eyes and stuff. Thì cái mà quan trọng nhất á, không phải là cái thủ nhãn này nọ. What's most important is the fact that we don't fight. Okay? Cái quan trọng nhất bài học đó là thầy dạy rằng không được tranh. Okay? I took a beating, I didn't fight them. Thầy để nó đánh thầy không đánh tụi nó. That's the guiding principles. Những cái tông chỉ rất là quan trọng. If I fought them, I wouldn't be able to improve. Nếu thầy đánh tụi nó là thầy không tiến bộ được. You see that? How important that principle is? Cái tông chỉ quan trọng dễ sợ. We don't fight. Không được đánh lộn. You don't harm people. Không được hại người ta. No matter how wrong they are. Nó có sai lầm chừng nào nữa, you cannot harm them. Mà không thể hại tụi nó được. Alright? Let's chant. Đó là thiền đó thưa quý vị. The people who don't have those principles, những cái bên mà tu muốn có những cái tông chỉ như vậy đó, they level up. Tới mức nào đó họ bị kẹt lại. So all these principles in Mahayana we teach you are designed to help you continue progress.
Thành những cái tông chỉ chúng tôi dạy quý vị đó là nó giúp quý vị đi rất là xa tới giác ngộ luôn. And the people who don't know the path, okay, they get sidetracked. They say, oh, I want more disciples, I want so and so. Because they don't understand the requirements, the pitfalls of all these obstructions. Thành ra cái lý do mà cái chúng ta bên Đại Từ chúng ta nó đường xin nó xa hơn nhiều, tại vì cái pháp mà các tổ sư dạy chúng ta đó nó là thấy được những cái cả trở ngại khi mà quý vị tu hành. They understand the nature of these obstructions along the way. That's why they taught us the principles that we need to adhere to avoid getting sidetracked. That's most invaluable. Đó là những cái bài học mà quý nhất mà quý vị có thể có được. Okay? In Mahayana only, in Chan only, would you have these types of dharmas. Bên Đại Thừa mới có những cái pháp như vậy thôi. To recognize the nature of these pitfalls. Biết cái chỗ nào quý vị sẽ bị vấp. Thành phải dạy trước. Therefore we need to teach you beforehand. Not to get sidetracked. Because the higher you get up there, the less likely you are to listen to advices. Tại càng lên cao chừng nào, càng không nghe, không chịu nghe lời chừng đấy. Okay, it's too late to learn. Nó khó mà dạy lắm. All right? Any questions? I thought, yes. Nhưng mà họ đánh thầy là lúc đó thầy ngủ ngồi ngủ nằm. Hả? Ngủ ngồi. Ngủ ngồi đánh cũng được như này. Ngủ ngồi nó đánh. Ngủ ngồi nó đánh. Đánh cũng được như này. Yeah. Did they ever stop? I'm sure they stopped because they realized it's a waste of time. Once I recovered my 92%, they stopped. Okay, they realized that Dharma is harmless. It could do no harm to me. So it's a waste of time to continue. Khi mà thầy mà tự chữa xong rồi nó bỏ cuộc, tại vì nó biết nó hơn mình không nổi. Okay? Yes. Those are spiritual powers. Okay? Those are the powers of your spirits that you can use. So, for example, you use your arm to lift things. That's muscular power, right? Pure powers, you use your mind to perform those feats. So, for example, in China, that guy is able to use his powers to get to the U.S., to Long Beach, and attack me. All right. All right. Anything else? Có ý kiến gì khác? Thắc mắc gì khác không? Tomorrow is the last instructional talk. So you're welcome to to share your experiences. Ngày mai là cái đêm cuối cùng. Tôi mời quý vị tới chia sẻ. If you like to share your experience, sharing your experiences, you're welcome to share your experiences. Okay. All right. So that's the last chance. Mai đêm cuối cùng. See, that's why after I went through the experience, you learn, học qua những cái kinh nghiệm mình học hỏi, and I learned to appreciate the foundation my master gave us. Lúc đó thầy mới hiểu cái giá trị của những cái pháp ngài tiến hóa. And I'm glad that I didn't fight, I didn't harm that guy. Thầy rất là mừng và mình đã không lầm lẫn mà hại cái ông kia. Okay. All right. Okay.
Thank you. Good night. It's yours? Hmm? Okay, you catch a cold.